mình nằm trong cánh nghèo. Tháng năm trầm luân khó khăn hoài theo, vì không mãi mắng gian khổ rêu nêu. Đói nghèo chẳng ai có nhìn, gặp mình xa lánh càng nhanh. Lúc ta hết tiền đời luôn nỗi phiền, phật lên một phen hóa rừng thành thân. Nào ai nghĩ đến ta lúc gian chân, chỉ cần là ta có tiền thì mau kết giao thâm tình. Xã hội vào thời nay trong tay không có tiền, chẳng mong người ta nghĩ đến. Ngược xuôi đời nổi trôi, hàng trăm tình thân chấp nối, ngắm sư đời cười qua thế thôi. Thế nên trắng tiền đừng mơ vời mộng, nghĩa thân ngày nào bỗng nhìn thành dân. Hàng trăm câu nói sắc bén như dao, chẳng còn ngọt như thuở nào. Bản thân vẫy tay xin chào.